Một con gà con nằm trên mặt đất bất tỉnh, nửa sống nửa chết, miệng ngáp ngáp. Văn Văn, chả nghĩ mẹ sẽ đánh con một trận. Con có sợ không? Trong mắt Văn Văn có chút hoảng sợ. Cậu ấy nghĩ bố nói đúng. Mẹ sẽ đánh cậu một trận tơi bời. Điều buồn cười nhất là 2 ngày nay Văn Văn đã bị mẹ đánh khóc 2 lần rồi. Bố, nó chết rồi. Bố sẽ cứu sống nó, thì mẹ không đánh con nữa. Người bố cẩn thận cầm con gà con lên, thổi vào miệng nó. Con ơi, bố nghĩ cách này không có tác dụng. Con bóp cổ nó quá lâu rồi. Giờ trời đang ẩm áp. Kim Liên mang gà con ra ngoài, cho uống nước, cho ăn lúa gạo. 20 con gà con là món quà mà ông xã mua tặng Kim Liên. Ngẫu nhiên gặp người bán gà con, mua về 20 con. Kim Liên vui lắm. Qua xuân hạ, đến mùa thu năm nay, ăn trứng của gà mái nhà nuôi, Kim Liên cảm thấy thiếu một con. Bắt ra từng con một đếm, quả thật thiếu một con. Gà con dưới chân cô ấy kêu ầm ĩ. Bắt từng con cho vào, vẫn thiếu một con. Võ Tổng ơi, anh mau lại đây, gà con thiếu một con. Chồng giúp vợ tìm xem. Lúc này, con gà con vẫn bất tỉnh trong tay Võ Tổng. Nghe vợ gọi ở sân sau, nói thiếu một con gà con. Liên, vợ đếm nhầm rồi chăng? Em đã đếm 2 lần rồi, chỉ thiếu một con. Hãy tìm kiếm ở sân vườn, nó có thể đi loanh quanh ngoài đó. Kim Liên tìm khắp sân vườn, đến trước mặt hai cha con. Cô ấy nghĩ Văn Văn nửa ngày không thấy, không nghe tiếng, chắc chắn không làm việc tốt. Có thể bắt một con gà con bóp trong tay chơi. Võ Tổng hai tay ôm con gà sắp chết, nhìn thấy Kim Liên bước ra, lấy gà con giấu sau lưng. Không sao đâu, chồng đang chơi với con trai. Con gà đó có tìm thấy chưa? May mắn thay, con gà trong tay kêu lên. Hô hấp nhân tạo cho con gà có tác dụng một chút. Võ Tổng, anh đang bắt gà con của em chơi à? Vợ nhìn xem này, anh bao nhiêu tuổi rồi? Anh bắt con gà con chơi sao? Là Văn Văn bắt ra chơi. Trẻ con mà, tay chân chẳng biết nặng nhẹ. Ý nghĩa gì đây? Hi hi vợ à, con trai nhỏ không cẩn thận bóp chết gà con. Văn Văn. Kim Liên kéo con trai qua, hai tát vào mông. Không được bênh nó, anh còn chiều nó nữa. Nó mỗi ngày bóp chết một con cũng được. Được, nghe lời vợ. Chồng tuyệt đối không chiều con. Văn Văn, nghe bố nói, những con gà mẹ vất vả nuôi lớn để cho trứng mà. Con mỗi ngày bóp chết một con, mẹ không buồn chết sao? Kim Liên tức giận lắm. Đưa đây. Võ Tổng cẩn thận, đặt con gà con hấp hối vào lòng Kim Liên. Anh tát vào tay con 2 cái. Anh là cha mà, chồng không thể ôm con hôn nó cả ngày. Võ Tổng nghĩ trong lòng, tao ôm hôn mày cả ngày, sao không nói? Ôi giời ơi! Người cha nắm lấy tay Văn Văn đánh nhẹ 2 cái. Nhưng ánh mắt của bố làm con sợ. Biết sai chưa? Dạ biết. Không bắt nữa, không bắt. Không làm mẹ tức giận nữa được không? Không làm nữa, được rồi. Ngoan, mẹ không tức giận nữa. Nhìn vợ một vẻ cầu xin. Đừng làm con buồn nữa được không? Con muốn bắt một con gà con cũng không sao, nhưng không được bóp chết đâu. Ôm con trong lòng, lau đi những giọt nước mắt trào ra. Được rồi, để xem mẹ cứu con gà thế nào. Chồng vừa đánh nó 2 cái, rồi lại ôm nó lên. Thế là làm hư nó đó, làm bố lại đặt con xuống đất. 3 năm qua Kim Liên chăm sóc con. Về vấn đề dạy dỗ đứa nhỏ, Võ Tổng không dám làm Kim Liên buồn. Liên, nó không sống nổi đâu. Anh sẽ lấy một mảnh giấy trắng và chôn nó đi, để em thử xem. Con gà con được đặt cẩn thận xuống đất. Lấy chậu ăn của chó con úp lên, dùng que nhỏ gõ trên chậu. Cách này cũng được à vợ ơi, em học ai vậy? Kim Liên gõ chậu 10 mấy cái rồi mở ra. Gà con đứng ngơ ngác. Võ Tổng mở to mắt. Ý nghĩa của cách này là gì? Mẹ vợ dạy em như vậy. Vân Vân, bữa nay mà còn bóp gà con, mẹ đánh tay con đau, con tin không? Vân Vân nhìn bố với con mắt đỏ hoe. Vân Vân nghe lời mẹ. Đừng bóp gà con nữa nha. Go go. Hắc Tử phản đối, đừng gây sự với cậu chủ nhỏ của tôi. Con gà con sống lại rồi. Mọi người đều thở phào nhẹ nhõm. Ngoài cửa, chiếc xe đạp để dựa tường lại ngã xuống. Tiếng kêu rầm rì. Cái xe chết tiệt gì đây? Lão Tử sau này cũng đi xe máy. Chú Ngân, chú chạy đến thị trấn và hụt hơi à? Tôi đi thị trấn lấy trợ cấp. Không có trợ cấp hạt giống dưa hấu, trợ cấp cây giống, tranh giành được 10.000 cây giống, chi cho làng chúng ta một khoản trợ cấp 3 hào trồng một cây. Võ Tổng, muốn xe của cậu kéo vài chuyến. Võ Tổng mắt tròn xoe. Có phải là 10.000 cây giống tuyết tùng không? Đúng rồi.
Ngân thúc, những cây non kia không thể kéo, tất cả đều chết hết rồi, không thể trồng sống được cây nào, gây ra cho mình một đống rắc rối. Chú cũng không nghĩ xem việc tốt này sẽ xử lý thế nào, đem đến cho làng chúng ta. Trong đầu Võ Tổng rõ ràng, chính xác là chuyện xảy ra quanh 2 ngày trước và sau ngày Thanh Minh, kéo cây giống về trồng bên mép kênh nước ở Vịnh Dương Giác, đến mùa thu không có cây nào sống. Một số dân làng đã lấy cây giống ra để làm lửa sưởi ấm mùa đông, sau đó bị kiểm tra phát hiện, để lại dấu vân tay, nói dân làng Lương Sơn bạc lừa trồng cây để lấy tiền trợ cấp. Võ Tổng ơi, chú đâu quan tâm cây có chết hay sống, 3.000 đồng này giành được, đủ tiền mua hạt dưa hấu cho 3 vụ mùa. Trưởng làng này, năm nay chúng ta chỉ trồng dưa hấu thôi, năm sau không trồng nữa. Năm sau sẽ có thứ tốt hơn dưa hấu, thu nhập tốt hơn, nhưng 3.000 đồng tiền trợ cấp này, chú không lấy được đồng nào, con phải chạy qua chạy lại, mệt chết đi được. Trưởng làng thấy lời cháu cũng có lý. Trưởng làng, chú hãy tổ chức những người có sức lực. Trên mảnh đất này của chúng ta, đào củ cải hoang, cắt sạch rễ, mang về cho tôi. Bao nhiêu tôi nhận bấy nhiêu, 1 cân 5 hào. Ý cậu là cậu sẽ mang đi kiếm tiền ở khu mỏ phải không? Tôi chở xe 1 lần 1 tuần, chú lo tổ chức tốt, lo phối hợp tốt, để dân làng có tiền tiêu vặt, để chú kiếm được 500 đồng. Ha ha, thằng nhỏ tốt. Trong tháng này, những người có xe có thể chịu đựng được nhiều khó khăn. Những người thất nghiệp không phải đi hái rau dại thì cũng đi mỏ than để kiếm tiền. Võ Phúc Ngân đẩy chiếc xe đạp cũ quay đầu rời đi. Đi lên xã tổ chức một nhóm người. Mọi người đều đi bên suối hái rau dại. Giao cho Võ Tổng. Trưởng làng, tôi sẽ đưa chú đi săn linh dương trong 2 ngày tới. Hãy chuẩn bị sẵn sàng, biết rồi. Tối nay, mẹ Lạp đang dẫn theo 3 cô con gái của mình, mang theo 3 túi đến nhà Võ Tổng. Cả buổi chiều họ đã đào được 3 túi, mang về nhà lựa sạch rồi mang đến nhà Võ Tổng. Võ Tổng, cậu nói cuối tuần sẽ đào cho cậu. Tôi chỉ đợi đến cuối tuần thôi. Nhưng trưa nay, trưởng làng lại bảo hôm nay cậu cũng nhận hàng. Tôi dẫn các cháu đào cả buổi. Đã lựa sạch rồi đấy, cậu xem đi. Tôi nghĩ đến cuối tuần gia đình gì mới đào được nhiều, nên tôi mới nhận vào cuối tuần. Người phụ nữ ngồi xổm xuống, lấy ra những thứ mình mang đến cho Võ Tổng xem chúng tôi lựa sạch thế nào, không lẫn một sợi cỏ dại nào cả. Cán bộ thành thị thích thứ này lắm, cậu mang vào thành phố chắc bán giá cao. Mẹ Lạp, tôi trả dì 5 hào, nếu thêm 1 hào nữa thì tôi không có lợi nhuận. Tôi không có lợi nhuận thì tôi không thể mang đi phân phối được. Dì chấp nhận cái giá tôi đưa ra chứ? Được rồi, 5 hào cũng đã tốt lắm rồi. Gia đình bà có 6 cô con gái và bà chỉ trong buổi chiều nay đã thu về 20 đồng. Có thể tưởng tượng trong lòng người phụ nữ ấy vui mừng đến mức nào. 6 cô con gái, anh rất tò mò làm thế nào để nuôi lớn chúng. Liên, Lạp Xu là đứa trẻ nào? Là đứa con trai bé nhất nhà bà ấy. Nhà bà còn có đứa con trai nữa à? Anh tưởng chỉ có 6 cô con gái thôi. Chắc chắn phải sinh con trai, nếu không sinh 6 đứa con gái làm được gì. Em đã nghĩ ra rồi, em sinh thêm 1 đứa nữa cho chồng. Đầu Võ Tổng mơ màng. Vân Vân và Bồi Bồi đã đủ rồi. Con trai con gái đều là báu vật của chúng ta. Kim Liên, mấy hôm trước hay thấy Tích Nhi qua chơi với em lắm mà. Sao hôm nay lại không thấy nữa? Cô ấy đã về với chồng rồi. Chồng cô ấy hôm qua về nhà. Cô ấy mua vài món rau về làm cơm cho chồng. Lâu lắm rồi chồng của Tích Nhi không gặp cô ta. Chỉ nhớ chồng của Tích Nhi đi làm thợ ở thị trấn kiếm tiền. Hôm qua về nhà vì sắp trải màng bạt trồng dưa hấu. Có thể ở lại một thời gian làm việc đồng áng. Võ Tổng chỉ mong những thanh niên này sớm trở về. Xong việc trồng dưa hấu này, không cho chúng đi làm nữa. Hầm than sâu 300 mét, rộng 40 mét, chứa ít nhất 80 thùng dưa muối. Cảnh quan mùa thu đông năm nay, cả 10 dặm đất trồng rau bắp cải to. Sườn núi sau 10 dặm, đá vôi hình thành cách đây 100 năm. Dưa muối ủ trong 1 tháng, vận chuyển đến các chợ lớn trong thành phố Lan Thành, các nhà hàng lớn, các cửa hàng thịt muối ăn dưa muối nhiều, có thể kiếm lợi nhuận lớn, có thể xây dựng thương hiệu độc đáo, không ai bắt chước được. Bắt đầu với chồng của Tích Nhi. Anh ta kiếm được bao nhiêu tiền trong 1 tháng làm việc bên ngoài? Võ Tổng cho anh ta bao nhiêu tiền? Kim Liên mau dọn dẹp đi, mình qua nhà Tích Nhi chơi thôi. Kim Liên mặt vui mừng lắm. Thật à? Em vừa nói muốn qua nhà Tích Nhi xem quanh một chút. Anh cũng muốn xem chồng nó kiếm tiền thế nào à? Chồng cô ấy kiếm tiền lớn, làm việc trên công trường huyện, làm cả ngày được nhiều nhất 10 mấy đồng. 1 tháng thu nhập tối đa là 200-300, không thể kiếm được nhiều tiền. Kim Liên nắm lấy vai chồng và nhảy lên kéo cửa cuốn xuống, nhảy nhót đến nhà của Tích Nhi. Tích Nhi ơi, em có ở đó không? Vợ nhà họ Vương bước ra khỏi nhà, mắt cô ấy đỏ hoe vì khóc. Bụng cô ấy đã to lên, 6 tháng rồi. Tích Nhi ơi, em có cảm thấy không khỏe không? Tích Nhi lắc đầu, gương mặt tròn xinh đẹp cô ấy đầy nước mắt. Tích Nhi ơi, hôm nay tôi đến nhà em muốn gặp chồng em, nhưng tôi không ngờ anh ấy đã đi rồi. Tôi thấy rồi, hai người có mâu thuẫn.
em có thể kể cho tôi biết chuyện gì xảy ra không? Võ Tòng vừa đi ngang qua nhà cô Mai thì nghe cô Mai kể, chồng của Tích Nhi về một chuyến rồi lại ra ngoài. Hắn còn lấy đi 600 đồng cuối cùng của Tích Nhi. Hắn nói trong vòng 2 tháng hắn có thể kiếm được một khoản lớn. Tôi cũng không biết những lời hắn nói có ý nghĩa gì. Hắn bảo tôi đi cùng hắn kiếm tiền. Nếu tôi không đi hắn sẽ lấy đi 600 đồng của tôi. Hắn còn gọi Vương Nguyên Sinh đi nữa. Hắn bảo trong 2 tháng có thể kiếm vài chục vạn, rồi trở về với tôi. Võ Tòng đầu lúc này nổ sấm. Hắn dẫn Vương Nguyên Sinh đi rồi à? Hắn bảo tôi cũng đi theo. Tôi đang ở trạng thái này thì làm gì được. Hắn bảo tôi có thể giặt quần áo, nấu cơm cho họ. Võ Tòng tức giận lắm. Vương Nguyên Sinh kia là kẻ lừa đảo. Hắn bảo sẽ làm việc cùng tôi mà. Rồi Vương Nguyên Sinh lại dụ dỗ Lý Gia Dịch đi. Lý Gia Dịch lại dụ dỗ người khác nữa đi. Những người dân ở Lương Sơn Bạc vừa mới có chút ít tiền. Có thể tất cả mọi người đều bị lừa dối. Nếu tiếp tục lan rộng như vậy, kế hoạch hợp tác với người dân làng của Võ Tòng sẽ bị hủy bỏ. Võ Tòng mới nhớ lại một số chuyện trong kiếp trước. Anh ấy làm việc chăm chỉ trên công trường, rồi bán cừu lấy chênh lệch giá ở mỏ, vừa tích lũy được một khoản thu nhập. Vương Nguyên Sinh gặp anh ấy, khuyên anh tham gia một tổ chức kiếm tiền lớn, nói dài dòng một nửa buổi. Nhưng vợ và con gái của Võ Tòng đã chết, nên anh ấy không hề quan tâm. Anh nhớ lại mọi chuyện trong đầu. Ở làng Lương Sơn có 7 đến 8 người họ Vương và họ Lý dính vào. Kiếm tiền chả được đồng nào, chỉ là kỹ thuật rửa não thôi mà. Không ngờ bây giờ đã có cả loại này rồi. Cả nhà Vương Nguyên Hồng. Nếu tiếp tục như vậy, 2 năm tới, toàn bộ làng sẽ trở nên u ám. Võ Tòng đã hiểu rõ chồng Tích Nhi đang làm gì. Liên, em hãy nói chuyện thêm với Tích Nhi về tình hình chồng cô ấy. Anh sẽ lo cho Lý Gia Dịch. Ra khỏi nhà Tích Nhi, gặp Trương Thiên đang đi ngược lại. Võ Tòng, tôi tới nhà cậu mà không gặp. Nhà cậu không có người. Tôi tới nhà Hà Thanh tìm cậu. Họ nói cậu đến nhà Vương Nguyên Hồng. Tôi liền đuổi theo. Trương Thiên, tìm tôi có việc gì? Trưởng làng đã xin được cây giống cho làng mình. Có trợ cấp đây, tôi trồng một vòng quanh sân trường. Thầy giáo Trương, hãy nghe tôi nói, lô cây giống này là hư hỏng chết hết. Tôi không thể yêu cầu anh chờ đợi tôi trong 2 ngày trước khi tôi đưa một xe cây giống mới cho trường chúng ta. Tôi sẽ lấy tiền công quỹ từ tay trưởng làng trước, sau đó chỉ cần trồng thêm dây leo là xong. Võ Tòng lại nghĩ đến điều gì đó, hỏi một câu, anh có biết Vương Nguyên Hồng quay lại hôm qua chứ? Anh ấy có đến tìm cậu không? Vương Nguyên Hồng tìm tôi, anh ấy bảo tôi đầu tiên từ bỏ công việc giáo viên, theo anh ấy kiếm được một khoản tiền lớn, sau đó quay lại làm giáo viên dạy học. Lúc đó trong tay sẽ có tiền xây trường cho chúng ta rồi. Hi anh ta nói chuyện rất hay ho. Xem này, anh ấy giới thiệu cụ thể về cách kiếm tiền. Tôi nghiên cứu cả buổi sáng, rất thú vị. Võ Tòng suýt nhảy dựng lên. Trương Thiên, tôi cảnh báo anh, nếu hắn lôi kéo anh nữa, đuổi hắn ra cho tôi. Kéo theo Trương Thiên, cả hai cùng đến nhà Lý Gia Dịch. Vương Nguyên Hồng có đến tìm anh nói gì chứ? Tin rồi, bảo tôi đi cùng anh ấy kiếm tiền lớn. Tôi không đi, nói những gì ấy, hết thảy đều vô nghĩa, tôi chẳng hiểu câu nào. Võ Tòng la lối. Chết tiệt Vương Nguyên Hồng, tôi sẽ không tha cho hắn. Lý Gia Dịch mặt không hiểu chuyện gì. Võ Tòng tức giận với ai vậy? Võ Tòng, anh ta không tới tìm anh à? Võ Tòng ngạc nhiên. Tại sao gã không đến tìm mình?